Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Thì như đã hứa, hôm nay mình sẽ tìm hiểu tiếp về phong cách âm nhạc của trường phái ấn tượng. Giờ quay lại với Debussy nha. Ông là một người rất là kỳ lạ, không có thích giao du với nhiều người, và thời gian rảnh thì ông chỉ tập trung sáng tác và tìm tòi những ý tưởng mới cho mình. Giờ mình sẽ khám phá một số ý tưởng táo bạo của ông nha. Giờ nghe thử cái hợp âm sau đây. Đây là hợp âm đô trưởng. Đặc điểm chung của hợp âm giọng trưởng là nghe nó rất là sáng sủa, vui vẻ. Còn đây là hợp âm đô thứ. Nghe là thấy cuộc đời nó trầm xuống liền hả Nị. Nên giọng thứ tuy thường nghe sẽ buồn hơn giọng trưởng, nhưng mà lại tình cảm hơn. Đối với Debussy thì lại khác. Đây là hợp âm của Debussy nè Nị. Hợp âm này tiếng Anh người ta gọi là augmented triad. Thì tiếng Việt tạm dịch là hợp âm ba tăng, với cái nốt son thứ ba được tăng lên nửa cung. Nghe nó có cái nét xa xăm hả Nị ha. Thì dựa vào cái hợp âm này nè, và cũng nhờ vào Debussy nữa, sau này người ta đã sáng tác ra những bản nhạc như vậy. There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed, with a word she can get what she can. Rất xa xăm luôn ha Nị ha. Tại tên bài là Stairways to Heaven mà. Ngoài cái hợp âm ba tăng này ra, hợp âm 7 cũng được Debussy ưa thích. Hợp âm 7 là hợp âm 3 nè, và thêm một nốt ở bậc 7 phía trên. Hợp âm này mà thêm với cái hướng âm nhạc đi xuống như lần trước mình học nó sẽ mang lại một cái tông lãng đãng như sau. Sau này nhiều nhạc sĩ nhạc jazz đã dùng cái hợp âm này để sáng tác ra những cái đoạn nhạc phòng trà điển hình kiểu như vậy. Hay ha Nị. Nên sau này mà có đi mấy cái tiệc cocktail nhẹ nhẹ, nghe nhạc này nè, thì nhớ tới Debussy nha. Một nhạc sĩ cổ điển đã nảy ra ý tưởng mở đầu cho một dòng nhạc mới. Nãy giờ mình đã đi qua hai cái hợp âm đặc biệt của Debussy là hợp âm 3 tăng và hợp âm 7 rồi. Tiếp theo đây là phần hấp dẫn nhất nè, đó là thang âm. Thường nhạc cổ điển mình nghe sẽ đi theo cái thang âm này. Nhưng mà Debussy ổng lại không có thích vậy. Ổng chỉnh lại một chút, cái thành ra vậy. Thì cái thang âm này gọi là whole tone scale, và là một thang âm rất được ưa chuộng trong nhạc jazz về sau này
âm tiếp theo mà Debussy hay dùng là pentatonic scale. Tiếng Việt mình gọi là thang âm ngũ cung đó. Thang âm này nó sẽ nghe như vậy. Đây là một thang âm rất phổ biến ở các nước Đông Á, điển hình nhất là Trung Quốc. Gốc của nó nghe như vậy nè nị. Còn đây là sau khi cái thang âm đó vô tay của Debussy thì nó thành ra như vậy. Rồi bây giờ Nị sẽ thắc mắc là sao mà nhạc Trung Quốc mà Debussy lại biết? Để hiểu chỗ này thì mình cần phải xem lại hoàn cảnh lịch sử vào thời đó một chút. Thì vào thế kỷ thứ 19, châu Âu và châu Á đã có nhiều hoạt động giao thương với nhau, và do đó nghệ thuật Nhật Bản và Trung Quốc đã được du nhập vào châu Âu. Rồi sau đó tạo nên một cơn sốt vào thời điểm đó luôn á Nị. Bóng dáng nghệ thuật phương Đông lúc đó phủ vú bóng khắp mọi lĩnh vực nghệ thuật luôn, và âm nhạc dĩ nhiên là cũng không ngoại lệ. Debussy cũng là một người ưa chuộng văn hóa phương Đông, và cụ thể là ông đã sáng tác ra một tác phẩm giao hưởng kiểu mới, nhấn mạnh kiểu mới nha, dựa trên bức tranh Sóng lưng ngoài khơi của danh họa Nhật Bản Hokusai. Đây là hình bìa của tập giao hưởng đó nè Nị. Debussy tự chọn ra một góc tranh để làm bìa của mình luôn á. Bản này thì cô thấy hơi khó nghe tại nó không có nhiều điểm nhấn, và nó cũng đúng với cái đặc tính của trường phái ấn tượng luôn, lãng đãng trôi trôi vậy đó, chứ không có biết khi nào kết thúc hết á. Nhưng mà dĩ nhiên cái series này luôn đề cao sự thú vị, nên cô không thể để chán quá được. Do đó cô sẽ thử lồng một trích đoạn của bản nhạc này vào một khung cảnh thú vị hơn. Và đó là khung cảnh của một bộ phim tuyệt đẹp của đạo diễn Trương Nghệ Mưu, phim Anh Hùng. Thôi thật không ngờ là có ngày mình lồng nhạc Debussy vô phim của Trương Nghệ Mưu luôn á. Nhưng mà đó là một trải nghiệm rất là thú vị cho cô, và cô hy vọng Nị cũng sẽ thấy thú vị nha. Giờ cùng xem tác phẩm của cô nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.